Thái tử phi Tương Nghiên Nghi chính là con gái của thái phó đương triều. Từ nhỏ đã có tài danh, mỹ lệ đoan chính. Hoàng đế đích thân lựa chọn nàng làm thái tử phi. Tương gia vốn phong quang vô hạn, nhưng đáng tiếc thái phó cả đời anh minh lại sinh ra một ăn chơi trác táng như Tương Trạch Vũ. Danh tiếng cả đời của lão thái phó bị hủy trong tay hắn. Thái tử phi thương tiếc để đệ từ nhỏ mất mẹ, không nhẫn tâm mắng chửi, không đành lòng đánh đập, chỉ có thể ngày ngày phái người theo sát hắn. Không biết là ai hiến kế cho thái tử phi, nếu Tương công tử đi Thanh Lâu thì một đội thị vệ mặc thiết giáp sẽ đi theo đứng ở ngay đầu giường, làm cho cả căn phòng toàn người là người, khiến hắn không thể làm ăn được gì. Tương công tử tức giận đến cực điểm, kiên quyết ở lại dạp hát sướng Xuân Viên, ai khuyên cũng không chịu về nhà, hoàn toàn chọc giận thái tử phi. Tối nay nàng sẽ đích thân tới bắt người. Nghe được tin tức này từ đám người Thẩm Trường An, Giang Tiểu Lâu bỗng nảy sinh một kế. Lưu Diệu nhiều lần tới Quốc Sắc Thiên Hương, không ngừng tìm cách đến gần Giang Tiểu Lâu để báo thù, nhưng đều bị Vương Hạc, Ngô Tử Đô và Thẩm Trường An ngăn cản. Chuyện tranh giành tình nhân là chuyện thường thấy ở Thanh Lâu. Lưu Diệu lặng lẽ trốn nhà tìm tới, bên người không có hộ vệ, dĩ nhiên là bị đánh một trận tơi tả. Tiểu Điệp đi theo hắn, tặng hắn một chiếc hầu bao, bên trong có khoảng 10 lượng bạc. Tiểu thư nhà ta nói, tỷ tỷ và tỷ phu của ngươi thiếu nàng 10 vạn lượng, số tiền thua bạc 3 vạn lượng, xem như là tiền lời, 10 lượng này xem như là tiền công ngươi vất vả mấy tháng nay, đa tạ ngươi sớm đi tối về, mang tiền đến cho tiểu thư. Lưu Diệu vô cùng tức giận, đáy mắt không che giấu được tia oán hận. Ta ở đâu? Tiểu Điệp cau mày, tiểu thư không rảnh nói chuyện với ngươi, tối nay nàng còn phải đến sướng Xuân Viên xem hát. Lưu Diệu chán nản vô cùng, sự phẫn nộ oán hận trong lòng đã bùng cháy, hắn không cam lòng buông tha. Tối hôm đó, Lưu Diệu lén lút theo dõi kiệu của Giang Tiểu Lâu, mãi cho đến khi kiệu đi vào một con đường nhỏ, hắn gấp gáp đi theo nhưng vẫn bị mất dấu, khó khăn lắm mới đi theo được đến cửa sướng Xuân Viên. Khi thấy kiệu đã dừng lại, trong đầu hắn dường như xông lên một luồng máu nóng, hắn cười lạnh một tiếng, lao nhanh về phía kiệu. Một trận âm thanh náo động vang lên, Tiểu Điệp hết hồn, vội vàng nhìn sang hướng phát ra âm thanh. Lưu Diệu ngã trên mặt đất, hai mắt mở to, tựa hồ không thể tin được, tại sao mình bị người ta một đao chém thành hai mảnh. Bắt đầu từ khi Lưu Diệu nhìn thấy Giang Tiểu Lâu trong Quốc Sắc Thiên Hương, tính mạng của hắn đã định là phải chôn vùi giữa một mảng huyết sắc đen tối. Hắn thở hồng hộc, lưng không ngừng đổ máu, thân thể bị đứt làm hai đoạn, vẫn còn ấm áp như cũ, máu dần dần nhuộm đẫm nền gạch màu xanh. Hộ vệ lạnh mặt rút trường kiếm về, thanh âm băng giá, dám vô lễ với quý nhân, đi tra xem hắn rốt cuộc là ai. Tương đại thiếu gia đệ nhất ăn chơi trốn kinh thành, bị thái tử phi kéo ra khỏi dạp hát. Khi đi qua con hẻm vắng, hắn nhìn thấy một cỗ kiệu lặng im không tiếng động, gió đêm thổi tới, tấm màn lụa bay lên. Khoảnh khắc nhìn thấy nữ tử xinh đẹp đó khiến cho hắn sợ ngây người. Đợi đến khi hắn bừng tỉnh, cỗ kiệu đã biến mất, nữ tử đó rốt cuộc là hồ yêu hay là ma quái? Cái chết của Lưu Diệu khiến Ngô Tử Đô vô cùng kinh ngạc. Hắn vậy mà lại chết ở sướng Xuân Viên, máu chảy đầy đất, ruột lòi hết cả ra ngoài. Nói ra cũng lạ, không biết hắn tại sao lại nổi điên, dám động chạm tới kiệu của thái tử phi, ngay lập tức bị xem như thích khách mà giải quyết tại chỗ. Ngô Tử Đô sừng sốt, thái tử phi vốn có nghi trượng và đội hộ vệ, Lưu Diệu làm sao có thể tới gần. Hắn chợt nhớ đến cuộc nói chuyện ngày hôm qua, trong lúc vô tình đã nhắc đến dự định của thái tử phi. Nếu là giữa ban ngày, thái tử phi xuất hành, người bình thường làm gì có cơ hội đến gần. Nhưng ban đêm đi đến sướng Xuân Viên thì khác, lẽ nào nàng còn có thể gióng trống khua chiêng, tiền hô hậu ủng, mang theo một đám nhân mã đi bắt người hay sao? Làm vậy há chẳng phải sẽ bị người ta chê cười đến chết. Bên ngoài đều đồn, Lưu Diệu tưởng nhầm thái tử phi là đào hát trong sướng Xuân Viên, tới để trêu chọc, không ngờ đụng chạm tới hoàng thất, bị chém ngay tại chỗ. Thái tử phi ngay lập tức tiến cung, khóc lóc kể lể. Lưu ngự sử chỉ có thể ngậm bồ hòn, cắn răng tạ tội.
Ai cũng thán một câu, Lưu Diệu quá xui xẻo. Trên mặt Ngô Tử Đô nổi lên một tia lạnh lùng chế giễu. Xui xẻo, mọi chuyện xảy ra có vẻ quá mức trùng hợp. Giang Tiểu Lâu bước vào nhã thất, vừa vặn đụng phải đôi mắt sâu sắc của Ngô Tử Đô. Nàng nâng mắt lên, trên mặt là nụ cười sung sướng. Có chuyện gì mà náo nhiệt quá vậy? Ngô Tử Đô vẫn quan sát biểu hiện của nàng, thấy nàng lặng lẽ lắng nghe, trong đôi mắt thâm sâu không một tia ấm, không khỏi càng thêm chú ý đến nàng. Giang Tiểu Lâu đã lưu ý đến sự khác thường của Ngô Tử Đô, nhưng nàng không tỏ rõ thái độ. Bước thứ nhất của nàng là thả câu. Lưu Diệu không phải kẻ ngu dốt, nhưng 3 phần chua xót, 7 phần xinh đẹp đã đủ để khiến hắn cảm thấy ngứa ngáy khó chịu. Bước thứ hai là khích tướng. Người này vốn tràn đầy tự tin, nhưng lại bị Vương Hạc mạnh mẽ hạ thấp, hắn sẽ không đành lòng buông tay. Bước thứ ba là bày kế. Mấy thứ bài bạc một khi đã nhiễm vào là không thể sửa được, đặc biệt là thắng nhỏ mà thua lớn, giống như một quả cầu tuyết, càng lăn thì càng lớn. Chuyện đến nước này, những việc tiếp theo lại càng trôi chảy. Đánh bạc chỉ là cái bẫy để Lưu Diệu vấp ngã, bị người đời chê cười, đồng thời chịu chút khổ sở. Bài bạc thua sạch, mất hết mặt mũi, đấu đá ghen tị, đánh nhau gây sự. Nếu chỉ vì vậy là lột được một lớp da của hắn thì dễ dàng cho hắn quá. Nhưng hắn là kẻ tự xưng phong lưu, sau lưng đã làm hại không biết bao nhiêu thiếu nữ. Lưu Ngự Sử đương nhiên có thể dựa vào quyền lực mà trấn áp tất cả. Nhưng nếu là động chạm đến quý nhân hắn không thể động vào thì sao? Chuyện liên quan đến Thái tử Phi, hắn lên trở thành mối họa cho cả gia tộc. Dù cho đêm đó Lưu Diệu không chết, Lưu Ngự Sử cũng sẽ đánh hắn cho đến chết để xong chuyện. Từ đầu tới cuối, mọi chuyện đều không hề có quan hệ với nàng. Lưu Ngự Sử cũng sẽ như người câm ăn phải hoàng liên, có đắng thì cũng phải cắn răng nuốt vào. Đối mặt với ánh mắt dò xét của Ngô Tử Đô, Giang Tiểu Lâu trước sau vẫn nhàn nhã, vẻ mặt như thường cùng mọi người nói chuyện, biểu hiện kinh ngạc đối với chuyện này rất đúng mức. Ngô Tử Đô không có bất kỳ chứng cứ nào, chỉ có thể nén xuống đầy một bụng nghi vấn, quyết định âm thầm điều tra rõ ràng chuyện này. Đào yêu, chuyện của Lưu Diệu không liên quan gì tới nàng sao? Giang Tiểu Lâu khóe môi hơi nhếch lên. Dĩ nhiên là không, Ngô công tử đề cao ta quá rồi. Ngô Tử Đô nhìn nàng, trong lòng thầm thở dài. Nếu Lưu Diệu thật sự bị hại vì nàng, vậy thì tâm tư của nàng đúng là quá đáng sợ, từng bước đẩy người ta vào tử lộ. Chiều tối hôm đó, Vãn Nguyệt Lâu có khách đến thăm. Giang Tiểu Lâu bình tĩnh nhìn, sóng mắt sâu xa. Hương Lan tiểu thư, mời trở về đi. Lý Hương Lan tới để cầu hòa, nàng ta chân thành tha thiết tạ lỗi với Giang Tiểu Lâu, muốn dĩ hòa vi quý. Đúng là con hát trời sinh, lời còn chưa nói hết, nước mắt đã cuồn cuộn tuôn rơi. Lý Hương Lan cố gắng điều dưỡng một thời gian, bây giờ vết phỏng trên mặt gần như đã khỏi hẳn, chỉ còn lại chút dấu vết mờ nhạt. Giang Tiểu Lâu bây giờ chính là nhân vật nổi nhất trong quốc sắc thiên hương. Quan to quý nhân bên ngoài muốn gặp nàng còn phải xếp hàng chờ đến lượt. Huống chi nàng còn trẻ, ngày tháng đắc ý vẫn còn dài. Nếu Lý Hương Lan đối đầu với nàng, tương lai chắc chắn không thể sống yên, cho nên nàng mới vội vã đến thỉnh tội. Nhìn Lý Hương Lan kinh hoàng, nước mắt đầy mặt, Giang Tiểu Lâu ra dấu cho Tiểu Điệp, đến nâng nàng dậy. Ta đã nói qua, chuyện lúc ban đầu xem như chưa xảy ra, ta sẽ không để ở trong lòng. Nếu Hương Lan tỷ tỷ thật tâm có thể thay đổi, từ nay về sau chúng ta sẽ chung sống hòa bình. Lý Hương Lan lập tức thề thốt đáp ứng, chỉ cầu mong Giang Tiểu Lâu không so đo hiểm khích khi xưa mà nâng đỡ nàng. Nói đến tha thiết, có tình có lý, vẻ mặt không nhìn ra một chút nào giả bộ. Tiểu Điệp nhìn tới đây, trong lòng cũng thả lòng rất nhiều, chiến tranh biến thành tơ lụa, như vậy cũng tốt. Giang Tiểu Lâu chỉ nhẹ nhàng nở nụ cười, cúi đầu xoa xoa đàn tỳ bà. Tối hôm đó, Phỉ Thúy phụng mệnh Hương Lan tới tặng điểm tâm. Tiểu Điệp nhìn về mặt Giang Tiểu Lâu, không giống như đang nổi giận, nhận lấy hộp thức ăn, bên trong đựng ngân nhĩ trắng như tuyết, tỏa ra mùi thơm ngọt ngào. Tiểu thư nói, nếu người không an tâm, có thể thoải mái mà thử độc, nàng tuyệt đối không nuốt lời, đây chính là tấm lòng của nàng, Phỉ Thúy nói. Giang Tiểu Lâu cười nhận lấy chén canh, Phỉ Thúy lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, lặng lẽ lui ra. Sau đó Giang Tiểu Lâu dùng cơm, không hề chạm tới chén canh ngân nhĩ đó. Tiểu thư, canh ngân nhĩ này không có vấn đề.
Nếu là đích thân Lý Hương Lan làm, Giang Tiểu Lâu không động vào, sẽ dễ dàng gây nên hiềm khích. Giang Tiểu Lâu phát hiện ánh mắt khác thường của Tiểu Điệp, dịu dàng cười với nàng. Ta không thích ăn đồ quá ngọt, lát nữa cầm đi đổ đi. Tiểu Điệp có chút khó xử. Giang Tiểu Lâu kiên quyết, làm theo lời ta nói. Tiểu Điệp do dự bất động, Giang Tiểu Lâu chăm chú nhìn nàng, đôi mắt thâm sâu. Tiểu Điệp bưng chén canh ngân nhĩ đang bốc khói lên, lưu luyến không nỡ rồi bỏ đi. Nhưng đây chỉ mới là bắt đầu. Thành tâm của Lý Hương Lan quả thật làm người ta cảm động. Không ngừng tặng điểm tâm, xuống bếp nấu canh thang. Đáng tiếc, Giang Tiểu Lâu đều không chạm đến, tất cả để dặn dò Tiểu Điệp đem đi đổ hết. Tiểu Điệp cảm thấy Giang Tiểu Lâu tâm địa thật cứng rắn, trăm phương ngàn kế lấy lòng mà nàng lại không một chút động tâm. Đào yêu cô nương của Quốc Sắc Thiên Hương, bây giờ là đóa hoa kinh diễm nhất kinh thành. Kim Ngọc lại như hóa thành một người khác, nuông chiều Đào yêu hết mực, muốn gì được đó. Ta đã dặn dò phòng tắm thay đổi nước tắm lần này có thể giúp muội điều trị thân thể. Kim Ngọc cười đầy quan tâm, giọng điệu lại ôn nhu vô cùng, nhưng Giang Tiểu Lâu về mặt vẫn nhàn nhạt, quả nhiên là tỷ suy nghĩ chu đáo. Kim Ngọc không phải người tầm thường, không chút nào tức giận, chỉ mỉm cười dáng vẻ lơ đãng. Lát nữa ta sẽ đi mời đại phu có tiếng tới chữa trị vết thương cho muội. Giang Tiểu Lâu chỉ mỉm cười không nói, nhưng gương mặt nàng vẫn mỹ lệ như vậy, khiến người khác không thể nổi nóng. Kim Ngọc cuối cùng không nhịn được nữa, phải nói vào đề tài chính. Ngày mai là lễ Đoan Ngọ, ta đã đặt một gian phòng ở Giang Thủy Các, chúng ta đến đó uống rượu vui chơi, xem thuyền rồng. Người khác ta đều không mời, chỉ mời một mình muội, chỉ là không biết muội có rảnh hay không. Mỗi lần đến ngày lễ, người có thể đi theo Kim Ngọc đến Giang Thủy Các đều là cô nương đứng đầu, cái này cũng là tượng trưng cho thân phận. Giang Tiểu Lâu hơi kinh ngạc, nếu Kim Ngọc tỷ đã có lòng mời, Đào yêu cung kính không bằng tuân lệnh. Kim Ngọc vừa ra khỏi cửa, mặt Giang Tiểu Lâu lập tức đanh lại, còn người sâu thẳm dần dần hiện lên tia sắc bén. Nàng sẽ không quên, bà chủ Kim Ngọc của Quốc Sắc Thiên Hương là nhân vật lợi hại. Bữa tiệc này, mục đích rút cuộc là gì? Lý Hương Lan và Kim Ngọc thay nhau lấy lòng, hết việc này đến việc kia, sao lại trùng hợp như vậy?